Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, dù cho trận đấu giữa Long Hạo Thần và Dương Văn Chiêu diễn ra hết sức gay cấn và quyết liệt, song cả hai vẫn bất phân thắng bại. Hiện tại, Dương Văn Chiêu đã trở về sau trận đấu và đi gặp Gia Gia của mình kể lại toàn bộ sự việc. Lúc đó, thanh kiếm bản đấu sát toàn viên kiếm, hơn nữa còn là ở dưới tác dụng kỹ năng hy sinh của Long Hạo Thần, không có lãng phí bất kỳ thời gian nào, trực tiếp dùng công kích mạnh nhất. Thanh âm long ngâm cơ hồ ở đồng thời vang lên, đối mặt kỹ năng hy sinh, Dương Văn Chiêu lần nữa dùng đến Thăng Long kích. Khi trong nháy mắt cùng với kỹ năng hy sinh đấu sát toàn viên kiếm va chạm đã bị ngạnh kháng đập trở về mặt đất. Hơn nữa, ở trạng thái tỏa định, đấu sát toàn viên kiếm là ở trước tiên truy đuổi theo hắn xuống. Trạng thái hy sinh của Long Hạo Thần đã tiến vào đến một loại cảnh giới kỳ dị. Thấy Tử Thần không hề sợ hãi, tiềm năng của hắn đã được khai phá triệt để. Dương Văn Chiêu mang cho hắn áp lực thật lớn, lĩnh ngộ hy sinh, trong nháy mắt bắn ra. Vào giờ khắc này, 5 năm tu luyện đủ loại kỹ năng của trường giới kỵ sĩ, tự cô hoàn toàn thông hiểu đạo lý trong đó. Dương Văn Chiêu trong lòng thầm than một tiếng, xong không dễ dàng nhận thua, hắn ngay lập tức cũng xuất ra linh lô của mình. Liên tiếp tiếng nổ không ngừng vang lên, mỗi một điểm lam tinh sắc quang mang bay vào, cùng thân thể của hắn đụng vào nhau cũng đều nổ tung mãnh liệt. Sau mỗi một lần nổ tung cũng sẽ làm kim hồng sắc quang mang trên người Long Hạo Thần giảm nửa phần, tùy theo tốc độ xoay tròn mà từ từ rơi xuống. Khi Long Hạo Thần có thể gần công kích được Dương Văn Chiêu, đầu sát toàn viên kiếm của hắn thậm chí đã không cách nào giữ vững. Hai người đồng thời bạo lui, Dương Văn Chiêu lùi lại 3 bước, há mồm phun ra một đạo sương mù màu vàng kim nhàn nhạt, trước ngực phập phồng, hơi thở dốc. Nơi xa, Long Hạo Thần xông kiếm chống đỡ, máu đỏ trong mắt dần dần giảm đi, tất cả linh lực cũng tan rã theo, nhìn chăm chú vào Dương Văn Chiêu, sắc mặt như giấy vàng. Máu tươi không ngừng từ miệng mũi hắn tràn ra. Ép ta dùng tinh hải linh lô để ngăn cản công kích của ngươi, bội phục, nếu như ta và ngươi cùng cấp, ta chưa chắc có thể thắng ngươi dễ dàng. Dương Văn Chiêu hướng Long Hạo Thần giơ ngón tay cái, chờ đợi ngươi có tọa kỵ, chúng ta lại đánh một trận. Tranh tài kết thúc, số 1 thắng, trọng tài thanh âm vội vàng vang lên. Ngay sau đó, từ chủ tịch đài, một đạo bạc bạch quang từ trên trời giáng xuống, trong nháy mắt chiếu rọi trên người Long Hạo Thần. Thanh rũ thuật, kỹ năng trị liệu thủ hộ kỵ sĩ thất giai. Lúc này, ở địa điểm cũ, Thải Nhi vẫn đứng đó chờ Long Hạo Thần. Hồi lâu, mãi không thấy hắn đến, cả người nàng lại trở về vẻ lạnh lùng vốn có. Xong, chợt nhớ ra hôm nay hắn có cuộc thi đấu, lẽ nào xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Nghĩ tới đó, nàng cho thuộc hạ đi điều tra. Rất nhanh, tra được chuyện Dương Văn Chiêu làm hắn bị thương. Một đoàn hắc sắc quang vực ở chỗ ngực Thải Nhi hơi lóe lên một chút. Sau một khắc, khi đang ngồi ở trên ghế, nàng bắt đầu chậm rãi biến mất. Nói chuẩn xác là tàn ảnh đang ngồi trên ghế dần dần tan đi. Trở về phòng, Dương Văn Chiêu vẫn không thể ngừng suy nghĩ, Long Hạo Thần để lại cho hắn ấn tượng quá sâu. Đột nhiên, hai âm thanh lạnh như băng chợt ở trong phòng của Dương Văn Chiêu vang lên, làm hắn quá sợ hãi chính là thanh âm này hẳn là từ 4 phương tám hướng truyền đến. Cửa sổ nhẹ nhàng rung lên một hồi, trong nháy mắt, một đạo thân ảnh mảnh khảnh đã ở trước mặt hắn. Dương Văn Chiêu nhanh chóng lui về phía sau một bước, trong tay kim quang chợt lóe, hai thanh đại kiếm đã ở trong lòng bàn tay. Lâm Nguy không loạn, trước tiên làm ra phản ứng tỉnh táo nhất. Nhưng mà trong lòng hắn khiếp sợ cũng là chưa từng giảm xuống. Nếu như chớp mắt người này không phải là tự lên tiếng, mình căn bản không phát hiện nàng đến. Thích khách, hắn trầm giọng quát lên, đồng thời cẩn thận đánh giá người trước mặt này. Một thân hắc y, đồng thời cả chiếc khăn che mặt màu đen che đậy bộ mặt. Trong lòng không ngừng chất vấn, liệu rằng bản thân đã từng đắc tội ai. Ngươi không nên đả thương hắn. Thanh âm Thải Nhi lạnh như băng, từng chữ phun ra đều làm tim Dương Văn Chiêu đập nhanh. Dương Văn Chiêu nội tâm hoảng hốt, tay trái nắm đại kiếm không chút do dự cắm vào mặt đất, Thăng Thiên trận trong nháy mắt bộc phát. Cùng lúc đó, mấy chục điểm tinh lam sắc quang đoàn từ bộ ngực hắn nơi phóng ra. Thải Nhi hiện tại vị trí bên người Dương Văn Chiêu, không đợi hắn thở ra một hơi, tay phải khẽ động, tốc độ nhanh đến mức Dương Văn Chiêu căn bản thấy không rõ. Tay phải nắm đoản chủy, mỗi một lần đâm ra, tàn ảnh lóe lên, giống như là gió cuốn mây tan một loại. Sau một khắc, tất cả tinh lam sắc đã không còn sót lại chút gì. Ở trong mắt Dương Văn Chiêu, Thải Nhi lúc này giống như là một đạo quỷ ảnh, thân thể mềm mại lấy một tư thế hơi mở rộng. Trong phút chốc, một đạo thâm sắc hắc quang ảnh lặng lẽ lộ ra, nhìn qua giống như là một cái bóng do Thải Nhi tạo nên. Lúc này, ý thức Long Hạo Thần dần dần khôi phục, hắn có chút khó khăn mở hai mắt ra, trong cổ họng tràn đầy cảm giác khô khốc, tựa hồ lúc này đang đưa thân vào trong lò, từ đầu đến chân cảm giác như bị cháy. Đến đây thì cũng hết tập 30 Thần Ấn Vương Tọa. Hãy cùng mình chào đón Thải Nhi cho Dương Văn Chiêu ban hành ở tập sau các bạn nhé.